Okay, so good morning and welcome to today's webinar, brought to you by IDEX, presented by Dr. Rachel Kilroy. Dr. Rachel qualified from the University of Edinburgh in 2002 and obtained her certificate in small animal surgery in 2009. She joined IDEX in 2017 after working in a small animal practice in the UK, Morocco, and Singapore. She brings a wealth of clinical and business management experience to our IDEX region. She is accompanied today by Assistant Professor Le Quang Tong. He is Acting Dean of the Faculty of Animal Husbandry and Veterinary Medicine at Nong Lam University. So before I hand over to the Rachel, I have a few housekeeping items to cover about this presentation and this webinar platform. You can notice on the right side of your screen, we have some resources that you can download and also links to click on. If you are experiencing any poor webinar audio or are having any difficulties listening to the presentation, please say so in the Q&A box. Or if you have any questions throughout the presentation, please type them also in the Q&A box located on the right-hand side of your screen, and we'll try our best to answer them by the end of this presentation. So Dr. Rachel, are you ready to begin? Yes, thank you, Yuen. So it is my great pleasure to welcome you all to our first IDEX webinar in Vietnam. I'm sure it will be the first of many. Today, we're going to be talking through a few interesting cases so we can highlight some of the different ways that we need to interpret blood test results. Okay, so xin chào tất cả các anh chị và tất cả các mọi người tham gia cái buổi webinar ngày hôm nay do công ty Index tổ chức, và có lẽ đây là cái buổi hội thảo đầu tiên qua hình thức trực tuyến của công ty Index tổ chức ở tại Việt Nam. Và ngày hôm nay thì cái chủ đề mà cô Rachel sẽ trình bày đó là cô sẽ nói về cái việc mà xét nghiệm và liên quan về cái huyết học, rồi liên quan về cái làm cái xét nghiệm cái sinh hóa máu với lại một số những cái trường hợp bệnh truyền nhiễm. Let's start with our first case in hematology. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với cái phần huyết học trước. So this is Sable. She is a 10-year-old female neutered mixed breed dog. She presents to the clinic because she's not feeling very well for around 1 week, not eating well, and less active than normal. Và chúng ta có một cái ca bệnh ở đây, đó là cái con chó Sable, chó cái, và đã được triệt sản 15 tuổi, và đó là cái giống chó lai, và được mang tới bệnh viện với những cái tình trạng bệnh như sau, đó là nó đã không có cảm thấy khỏe trong vòng khoảng có 1 tuần trở lại đây, không có ăn ngon và hơi suy nhược nhẹ. Her physical exam is quite normal, apart from a slightly tender abdomen. So the vet decides to take some blood tests. Và khi mà kiểm tra cái thể chất á, thì cảm thấy rằng đó là cái tình trạng cơ thể thì nó trong cái tình trạng cơ thể rất là tốt, thể chất tốt và cái bộ lông cũng tốt. Rồi còn cái niêm mạc thì nó màu hồng và bụng thì mềm, thì mà người ta sẽ nắng, cho nên như vậy thì đó là đề nghị đó là sẽ tiến hành là cái xét nghiệm. So we're going to concentrate on her hematology results, and here are the results from the ProCyte DX. Và như vậy thì đó là đã được thực hiện cái xét nghiệm về cái sinh lý máu. Và khi kiểm tra cái công thức máu á, thì đây là cái kết quả mà chúng ta đã đạt được từ cái con chó này, từ ca bệnh này. As you can see, most of the results look quite normal. There's no anemia, and all the cells have normal hemoglobin content and are of a normal size. Và chúng ta thấy cái công thức máu, cái kết quả này thì hầu như là tất cả mọi cái chỉ số đều là bình thường hết và không cho thấy cái dấu hiệu của cái việc thiếu máu.
Chúng ta thấy từ cái hồng cầu rồi cho tới cái hematocrit cho tới hemoglobin, tất cả mọi thứ đều là trong cái giới hạn đó là bình thường. The only small abnormality is this increase in reticulocytes at the bottom of the report. Và chỉ có một cái duy nhất là nó không có bình thường, đó là cái hồng cầu lưới. Chúng ta thấy ở cái phần cuối của cái bảng công thức máu á, thì cái chỉ số của hồng cầu lưới là nó tăng hơn so với cái giới hạn bình thường. So now I want to ask you all a question, and the polling questions should come up on your screen. So I'd like to know if your CBC report normally includes reticulocytes or not. Và như vậy thì cô muốn đặt ra cái câu hỏi, và cái phần câu hỏi này thì cô nói đó là trên cái màn hình của các anh chị là sẽ có hiển thị ra để mà trả lời rồi gì đó. Thì các anh chị có lòng trả lời đó là như vậy thì khi mà các anh chị xét nghiệm máu á, thì từ trong cái bảng công thức máu mà các anh chị đạt được đó thì các anh chị có lưu tâm tới cái kết quả của cái hồng cầu lưới hay là không, và cái hồng cầu lưới thì có đóng cái vai trò gì trong đối với cái bảng xét nghiệm công thức máu. Okay, so let's see what you said. Continue. Okay. So it seems that many people do have access to reticulocytes, which is great news. Và như vậy thì có nhiều anh chị đó là có quan tâm tới cái kết quả của cái hồng cầu lưới khi mà tiến hành cái xét nghiệm máu, thì đó là một cái tín hiệu tốt lành. So for Sable, when we look at the graph, the picture that comes with the numbers, we can see that there is also clear evidence of reticulocytes, and these are identified by the extra RNA inside the cell. Bây giờ chúng ta sẽ xem cái kết quả cái đồ thị. Thì đối với cái đồ thị thì dựa trên cái bảng kết quả mà số liệu khi nãy chúng ta thấy đối với cái công thức máu đó, thì bây giờ chúng ta xem dựa trên cái kết quả đồ thị này thì chúng ta thấy phía bên tay trái đó là bình thường và phía bên tay phải là cái kết quả của con chó Sable này. Chúng ta thấy cái bằng chứng rõ ràng đó là cái việc nó tăng cái hồng cầu lưới, trong khi đó là những cái chỉ số khác, chẳng hạn như là cái khối lượng của hồng cầu thì được bình thường, rồi những cái chỉ số còn lại của hồng cầu thì đều là bình thường cả. So for Sable, normal red blood cells but high in reticulocytes. This was a clear indication that more investigations are needed. Như vậy thì đối với cái ca Sable này thì chúng ta thấy cái hồng cầu thì nó là bình thường. Tuy nhiên cái hồng cầu lưới thì nó có tăng và có tăng nhẹ. Như vậy thì đó là chúng ta cần phải có thêm một số những cái xét nghiệm và một số những cái kiểm tra thêm. So our next step for Sable was a simple blood smear, and these can give a lot of useful information. For Sable, you can see that we identified some acanthocytes in the red blood cells. Và như vậy đối với cái ca này thì cái bước tiếp theo đó là người ta tiến hành đó là cái phép máu và kiểm tra di kinh vi, và cái việc thực hiện cái xét nghiệm này thì nó là cần thiết, bởi vì dưới cái kính vi thì cô đã tìm thấy đó là có sự hiện diện của những cái tế bào dạng gai, những cái tế bào hồng cầu hình gai. Acanthocytes can indicate problems with the liver or the spleen in dogs. Như vậy thì xuất hiện của những cái tế bào hồng cầu hình gai thì đó là cái chỉ dấu cho thấy chúng ta nghi ngờ có những cái bệnh lý liên quan về lách. And further tests found that Sable had an enlarged spleen and liver. Và sau đó thì với cái chẩn đoán hình ảnh tiếp theo thì cho thấy đó là khi mà chụp X-quang á, thì kiểm tra thấy đó là lách với lại gan đó là tăng kích thước to. Okay. Unfortunately, this was a splenic hemangiosarcoma, so not a good outcome for Sable. Và người ta thực hiện tiếp đối với cái việc kiểm tra chẩn đoán bằng siêu âm thì đó là nghi ngờ rằng đó là có u mạch máu lách ác tính, với lại cái nghi ngờ đó là nó đã di căn qua gan.
Reticulocytes do give us really valuable information. And I'm pleased to see that so many of you are able to get that information on your complete blood count. Và như vậy thì đối với cái hồng cầu hình lưới, đó là một cái phần quan trọng và thiết yếu trong cái bản xét nghiệm công thức máu và có thể cung cấp cho chúng ta những cái thông tin. Và cô cảm thấy rất là vui khi mà các anh chị cũng đã có quan tâm tới cái hồng cầu lưới khi mà tiến hành xét nghiệm công thức máu. They are immature red blood cells that are released in higher quantities when the bone marrow is having to work at a greater speed. Và đối với cái hồng cầu hình lưới thì đó là cái dạng, đó là cái tế bào hồng cầu nó chưa có trưởng thành. Và đối với cái hồng cầu hình lưới này thì là nó một cái chỉ dấu cho thấy đối với cái hoạt động của cái tủy xương. Tại vì cái tủy xương thì nó sản xuất ra những cái tế bào hồng cầu non để nó hồng cầu hình lưới. And they are very useful in many cases. This is data from a very large case series that IDEX collected. Và đối với cái hồng cầu hình lưới thì nó đóng góp nhiều đối với cái trong cái việc mà khi chúng ta kiểm tra cái công thức máu. Và đây là cái kết quả mà công ty Index đã thu thập được qua một cái số lượng rất là lớn những cái ca khi mà tiến hành xét nghiệm máu. So this shows that overall reticulocytes are useful in over 1/3 of all dog hematology reports. Và cái hồng cầu hình lưới thì đó là nó đóng góp cái vai trò quan trọng hơn 1/3 các kết quả xét nghiệm máu mà đã thực hiện ở trên chó. First of all, we see that 19% of dog hematology reports are anemic. Và đầu tiên hết đó là khoảng có 19% tất cả những cái xét nghiệm máu mà đã thực hiện do cái công ty Index đã thực hiện đó, thì đó là nhận thấy rằng đó là có tình trạng là thiếu máu. And reticulocytes help us identify whether that anemia is regenerative or non-regenerative. And that is the first step in trying to classify the anemia. Và cái hồng cầu hình lưới này thì nó sẽ đóng vai trò quan trọng để giúp cho chúng ta xác định được rằng cái tình trạng thiếu máu đó là nó có khả năng là tái tạo hay là không tái tạo. Cho nên cái bước đầu tiên khi mà chúng ta đánh giá đối với cái việc thiếu máu đó là chúng ta phải xem từ cái nó là tình trạng thiếu máu đó là tái tạo hay là không tái tạo. Regenerative anemias have high reticulocytes, and these can arise because of blood loss or hemolysis. Đầu tiên, nếu như cái trường hợp mà chúng ta thấy đó là nó tăng cái hồng cầu lưới thì chúng ta sẽ xếp vào cái nhóm gọi là cái thiếu máu mà có tái tạo. Và những cái nguyên nhân mà đưa tới cái thiếu máu có tái tạo thì một có thể là tình trạng đó là nó bị mất máu. Hai, đó là những cái tình trạng nó bị tán huyết. Whereas non-regenerative anemias, they're not making any more red blood cells. So the reticulocytes are still normal. They're not low, they are normal. Và cái tình trạng thứ hai đó là cái thiếu máu mà không có tái tạo. Đối với cái tình trạng thiếu máu không tái tạo thì lúc này thì chúng ta sẽ thấy đó là cái hồng cầu lưới, đó là nó sẽ nằm trong cái giới hạn bình thường. Bởi vì do nó không có tái tạo, nó không có sinh ra thêm cái tế bào hồng cầu, cho nên là cái hồng cầu lưới thì nó nằm trong cái giới hạn bình thường. Và chúng ta có những cái nguyên nhân mà có thể sẽ gặp trong cái việc mà đó là cái thiếu máu mà không tái tạo. Một đó là do tình trạng viêm, hai đó là do nhiều cái nguyên nhân khác nữa. There are many causes of non-regenerative anemias. Some arise from bone marrow problems, sometimes because of chronic inflammation. Và những cái nguyên nhân mà có thể là đưa tới cái tình trạng mà nó bị thiếu máu mà không tái tạo này thì một đó là cái tình trạng lý liên quan về cái tủy xương, hai đó là những cái tình trạng bệnh mãn tính có thể đưa tới. But in Sable's case, we had what's called reticulocytosis without anemia. Đối với cái tình trạng của cái con chó Sable này thì đó là chúng ta thấy đó là nó tăng cái hồng cầu hình lưới nhưng mà không có thiếu máu.
And our IDEX data says that 6% of dogs can be affected by this reticulocytosis without anemia. Và với cái số liệu mà công ty Index thu thập được thì đó là khoảng cả 6% những cái trường hợp khi mà xét nghiệm máu thì cho thấy đó là nó không có bị thiếu máu, nhưng mà nó sẽ có tăng cái hồng cầu hình lưới. And this is backed up by other studies that got slightly different numbers, but all suggested that it's a significant number of dogs that are affected by this. Và bây giờ chúng ta sẽ qua một cái nghiên cứu khác, thì ta nhận thấy rằng đó là cái hồng cầu hình lưới thì nó có thể sẽ tăng trong khoảng từ 5 cho tới 10% đối với những cái trường hợp chó mà không có xảy ra cái tình trạng thiếu máu. Cái số liệu từ 5 tới 10% này thì nó có thể nó sẽ thay đổi tùy theo cái tình trạng của chó. There are two main reasons why this can happen. The first is in young, healthy, excited dogs, particularly if they're excited about a blood sample, then the spleen can contract and release reticulocytes. Và như vậy thì chúng ta sẽ xem thấy coi là những cái nguyên nhân nào mà có thể đưa tới cái việc đó là nó sẽ tăng cái hồng cầu hình lưới nhưng mà không có tình trạng thiếu máu. Cái trường hợp thứ nhất đó là đối với những cái trường hợp con chó cưng, thú cưng đó là nó khỏe mạnh và nó rất là vui vẻ và nó rất là kích động, và trong một số những cái trường hợp đó thì đó là do cái việc cung cấp máu nó tới cái phần lách và đưa tới là nó sẽ bị co thắt, và khi mà lách co thắt thì nó sẽ đưa tới cái tình trạng đó là nó sẽ làm tăng cái hồng cầu hình lưới. But we can also see it in older or sick pets like Sable. Và cái nguyên nhân thứ hai đó là chúng ta có thể gặp những cái tình trạng đó là khi trên con chó nó già, hoặc là những cái trường hợp đó là cái con chó mà nó bệnh, nó không có được khỏe, chẳng hạn như là đối với cái ca mà chó Sable ở ca này. And this is usually because the bone marrow is making enough new cells that our patient is not anemic, but they've had to move faster, and so we see reticulocytes in the blood. Và những cái trường hợp này thì nó có thể là nó sẽ đưa tới đó là nó đối với cái tủy xương thì đó là nó sẽ tăng cái việc mà sản xuất, và nó sản xuất nhiều hơn những cái tế bào hồng cầu non và hồng cầu chưa có trưởng thành, cho nên cái đó mà chúng ta có thể sẽ thấy đó là cái hồng cầu lưới nó sẽ xuất hiện nhiều ở trên bên trong cái dòng máu. So if I see reticulocytes without anemia on the blood report, I have to think what my patient looked like. If it's a young dog with no other problems, then probably I just monitor it. Và đối với những cái trường hợp mà những cái ca bệnh như thế này thì khi mà cô gặp đối với cái trường hợp cái con thú nó đang còn non và nó đang còn khỏe mạnh như thế, và cái tất cả những cái thông số và tất cả những cái chi tiêu khác gần như là nó bình thường hết, thì như vậy đó là cô có thể suy nghĩ tới cái trường hợp đó là liên quan tới cái lách. But if it's an older patient or the owner says that they've been unwell, then I would always investigate more. Nhưng nếu như cái tình trạng này mà nó xảy ra trên cái con thú già hoặc là nó không có được khỏe, thì như vậy đó là lúc đó là phải tiến hành thêm nhiều những cái xét nghiệm và những cái chẩn đoán khác nữa. And Sable's case is a good illustration of how an almost normal hematology report is hiding some quite significant disease. Và đối với cái tình trạng con chó Sable thì đây là cái tình trạng con chó nó gần như là nó đang còn khỏe mạnh, nó bình thường. Ở cái xét nghiệm công thức máu thì đó là nó cũng cho cái kết quả đó là nó nằm trong hầu hết tất cả các chỉ số nằm trong giới hạn bình thường. Thì như vậy đối với cái tình trạng này thì đó là chúng ta sẽ xem từ đó là cái tình trạng nó có thể là sẽ liên quan tới những cái tình trạng bệnh lý nào và đưa tới. So if you have any questions about hematology or anything else that we talk about today, please do write them in the question and answer box, and there will be an opportunity at the end to answer them all.
Nếu như tất cả các anh chị nào mà có những cái câu hỏi, có những cái thắc mắc nào thì chúng ta có thể gõ vào trong cái mục chat, và những cái phần giải đáp thì sẽ được thực hiện vào cuối của cái phần trình bày này. But for now, let's move on to a biochemistry case. Bây giờ chúng ta sẽ qua cái phần tiếp theo, đó là liên quan về cái phần xét nghiệm ký sinh hóa. So here's Jasper. He is a 9-year-old cat presented for his annual visit. Chúng ta có ca bệnh ở đây, đó là Jasper. Jasper đó là một cái con mèo đực, mèo sim và 9 năm tuổi và đã được triệt sản. He has some slight weight loss. Maybe he's eating a little bit less. And he's also talking more than normal. Và đối với cái con mèo Jasper này thì đó là được đến để mà thăm khám định kỳ. Và với cái tình trạng bệnh sử được ghi nhận đó là nó hơi giảm cân và nó giảm cái tính thèm ăn, và đồng thời thì nó tăng cái tiếng kêu. His clinical exam is quite normal. Và khi mà tiến hành cái kiểm tra khám thể chất thì nó là gần như là bình thường. So here are part of his blood test and urine test results. So first of all, we can see that his traditional kidney parameters, creatinine and BUN, they are quite normal. Và đây là cái bảng kết quả xét nghiệm sinh hóa. Và chúng ta thấy rằng đó là đối với cái bảng kết quả xét nghiệm sinh hóa máu thì những cái chỉ số mà chúng ta thường hay sử dụng đó là creatinine với lại cái BUN thì là gần như là nằm trong giới hạn bình thường. And if we look down at the bottom at the urine sample results, there are some changes here. The specific gravity is lower than we should expect. And there are some red blood cells and some extra protein in the urine. Và khi chúng ta nhìn xuống cái phía bên dưới thì chúng ta thấy đó là khi người ta kiểm tra cái xét nghiệm cái nước tiểu thì người ta nhận thấy rằng đó là cái trọng lượng riêng thì nó giảm, rồi cái tỷ trọng của nước tiểu thì nó giảm, rồi đồng thời chúng ta thấy có xuất hiện của cái hồng cầu ở bên trong nước tiểu, và chúng ta thấy có sự hiện diện của cái protein nhiều. But at the top, we can see this IDEX SDMA is higher than normal. Và đồng thời đó là chúng ta thấy đó là cái chỉ số mà cái IDEX SDMA thì là nó cao hơn so với bình thường. So IDEX SDMA is our newest parameter that helps us understand more about kidney function. Đối với cái chỉ số mà IDEX SDMA thì đây là một cái chỉ số mới, và cái chỉ số này đó là người ta sử dụng để mà người ta đánh giá về cái chức năng hoạt động của thận. But before we talk more about what that means, I want to share with you one of the IDEX features. Và trước khi mà chúng ta nói nhiều hơn, nói tiếp về cái tình trạng ca bệnh này thì đó là cô sẽ muốn giới thiệu liên quan về cái máy, cái IDEX và cũng như là cái chỉ số mà chúng ta đang đề cập tới. So if you want to know more about any of the parameters that IDEX measure, on the screen of results, you can simply tap on the one you want to learn more about, and all this extra information will come up. Và đối với cái máy IDEX thì khi mà chúng ta chạy ra cái kết quả và chúng ta sẽ thấy nó có một cái hộp, có cái nó nằm phía bên dưới đó, và các anh chị có thể click vào ngay chỗ cái phần đó thì nó sẽ cung cấp thêm những cái thông tin liên quan về cái chỉ số này, và nó sẽ giúp rõ ra cho chúng ta hiểu. And it talks about what causes the parameter increase or decrease. And some people like to give these to print them out and give them to owners as well. Và khi mà các anh chị click vào đây đó thì nó sẽ hiện ra đầy đủ hết tất cả những cái thông tin, chẳng hạn như là nó sẽ giải thích đó là cái chỉ số, cái SDMA đó là cái gì,
và trong cái trường hợp nào thì cái SDMA nó sẽ tăng, trong cái trường hợp nào thì SDMA nó sẽ giảm. Và nếu như các anh chị cần in ra thì các anh chị sẽ click phía bên tay phải của màn hình có cái biểu tượng của cái máy in á, thì nó sẽ in cái thông tin này ra cho chúng ta. But let's go back to Jasper. So his urine sample and his IDEX SDMA suggested that there may be a problem there. So we did some more investigations. Và bây giờ chúng ta quay lại với cái ca Jasper của chúng ta. Thì khi kiểm tra cái xét nghiệm sinh hóa máu thì đó là thấy cái chỉ số của cái SDMA là nó tăng. Và như vậy thì đó là người ta nghi ngờ rằng đó là nó có cái chức năng của thận là có vấn đề. Cho nên như vậy là phải thực hiện thêm những cái xét nghiệm và những cái chẩn đoán khác. So his urine culture was negative and blood pressure was almost normal. Và người ta đem đi nuôi cấy nước tiểu thì đó là cho kết quả đó là âm tính. Và sau đó là kiểm tra cái huyết áp thì cái huyết áp thì cũng cho kết quả đó là bình thường. And the UPC, the urine protein creatinine ratio, was also normal. This is a test that accurately measures how much protein there is in the urine. It's much more accurate than a dipstick. Và người ta kiểm tra đó là cái chỉ số giữa cái protein với lại creatinine trong nước tiểu. Và đây là một cái chỉ số được xem như đó là nó chính xác, giúp để cho đánh giá cái chức năng của thận và cũng như cái khả năng lọc của thận. Đây là kiểm tra của các protein trong nước tiểu đó. Thì cái kết quả này đó là cho thấy đó là 0.18, tức là cái kết quả nó nằm trong cái mức là bình thường. But on the X-rays, we can see some evidence of kidney stones. It's not very clear on these pictures if they're small on your screen, but if you make them bigger, you can definitely see some white dots. Và khi người ta kiểm tra cái X-quang thì đó là người ta thấy có những cái dấu hiệu và người ta nghi ngờ đó là cái sự khoáng hóa, và những cái dấu hiệu này thì người ta nghi ngờ đó là nó có sỏi ở bên trong thận. Có thể là trên cái màn hình cái máy tính của các anh chị thì cái màn hình nó hơi nhỏ thì các anh chị không thấy rõ, nhưng mà trên cái phim X-quang nếu như mà chúng ta phóng to chúng ta nhìn trên cái phim X-quang thực tế đó, thì chúng ta sẽ có thể phát hiện ra có những cái đốm màu trắng, đó là những cái dấu hiệu của cái sự khoáng hóa và nghi ngờ đó là sỏi. So what will we do with Jasper then? So we rechecked him within 3 weeks to monitor his blood test results. Here are the results at the bottom. Và đối với cái ca này thì đó là người ta tiến hành người ta tái khám lại 3 tuần sau đó, và cái kết quả của cái việc tái khám đó là người ta cũng tiến hành người ta kiểm tra cái sinh hóa máu, và kết quả của cái xét nghiệm mà các anh chị thấy nằm ở phía bên dưới. The SDMA is still high, slightly lower than before, and BUN and creatinine are still normal. Và chúng ta thấy cái kết quả đó là đối với cái SDMA thì nó vẫn còn cao và nó vẫn còn giống như là trước đây đó. Còn đối với creatinine với lại BUN thì là vẫn nằm trong cái giới hạn là bình thường. A specialist ultrasound was also done. I know that's not available to everybody, but for Jasper that confirmed that there's no blockage at all. Và sau đó là đã được tiến hành siêu âm, và với cái chuyên gia về siêu âm thì đã kiểm tra và xác nhận rằng đó là có cái sỏi thận. Tuy nhiên thì không cho thấy có cái bằng chứng cái viên sỏi đó nó gây ra cái tắc nghẽn trên cái đường niệu. So for Jasper, he was managed according to IRIS guidelines. He was put on a special diet to both look after his kidneys and to try and prevent further stones from forming. Và đối với cái trường hợp Jasper này thì sau đó đó là đã được điều trị theo cái hướng đó là thứ nhất đó là theo cái hướng dẫn của cái IRIS đối với cái trường hợp đó là cái bệnh thận mãn tính ở cái giai đoạn 2. Thì đối với cái tình trạng này thì đó là nhằm mục đích là người ta
kiểm soát cái tình trạng của những cái viên sỏi, không có cho nó hình thành ra thêm nữa, và thứ hai đó là nó cố gắng là kiểm soát được cái chức năng của cái phần thận. And then he's also monitored. We want to avoid missing any new blockages that might happen. Và đối với cái trường hợp con Jasper này thì đó là người ta tiến hành giám sát, đó là thông qua cái người chủ nuôi. Người chủ nuôi đã được hướng dẫn để mà giám sát đối với cái tình trạng của con Jasper, để đánh giá xem để coi là nó có tăng cái việc uống nước hay là việc đi tiểu hay là không, hoặc là có những cái bất thường nào khác hay là không. So he's monitored for biochemistry results, also with radiographs to make sure that the stones are growing or there's no new stones forming. Và cái việc giám sát đó thì còn thông qua thứ nhất đó là cái xét nghiệm cái sinh hóa, thứ hai đó là kiểm tra X-quang để kiểm tra coi những cái viên sỏi như thế nào và nó hình thành ra thêm, nó to thêm hay không, hay là hình thành những cái viên sỏi mới hay là không. So for Jasper, SDMA was the only thing on his blood test that enabled us to find the problem. Và đối với cái việc mà cái ca Jasper này thì chúng ta thấy rằng đó là đối với các xét nghiệm thì người ta chỉ thấy rằng đó là có cái chỉ số SDMA đó là nó có tăng, và cái chỉ số này thì chỉ có duy nhất cái chỉ số này đó là tăng trong cái bảng xét nghiệm về sinh hóa, và nó có thể giúp cho chúng ta có thể đánh giá và chúng ta chẩn đoán sớm được cái tình trạng đối với cái trường hợp là bệnh tật mãn tính. And we know that if we identify this problem earlier, it's much easier to treat him and to keep Jasper healthy and feeling well for much longer. Và cái việc mà chúng ta có thể chẩn đoán sớm, chúng ta phát hiện ra sớm cái vấn đề đối với cái tình trạng bệnh lý, thì chúng ta có thể giúp cho cái việc mà điều trị nó sẽ hiệu quả hơn, và nó sẽ giúp cái ca bệnh đối với cái Jasper nó có thể sẽ trở lại cái tình trạng phục hồi sức khỏe sớm. But let's talk a little bit more about SDMA. It tells us about kidney function, but helps us to find deteriorations in kidney function much earlier than creatinine. Bây giờ chúng ta sẽ nói về cái SDMA. SDMA thì đây là một cái chỉ số mà người ta có thể sử dụng để xem như giúp cho cái việc mà chẩn đoán sớm được cái tình trạng, cái chức năng hoạt động của thận. Và cái việc mà phát hiện sớm đó thì nó sẽ sớm hơn nhiều so với cái creatinine. Và khi mà chúng ta có thể phát hiện sớm thì chúng ta có thể có lên được những phương án chúng ta điều trị. Typically, creatinine does not increase until our patients have lost 75% of kidney function, but SDMA increases from as little as 25% kidney function loss. Đối với creatinine thì thường là người ta chỉ thấy cái chỉ dấu creatinine nó sẽ tăng khi mà thận nó đã mất khoảng 75% cái chức năng hoạt động. Còn đối với cái chỉ số SDMA thì đó là nó có thể phát hiện sớm khi mà thận nó chỉ mới mất khoảng 25% cái chức năng, thì đó là cái SDMA đã có thể phát hiện ra được rồi. We know also that creatinine is affected by muscle mass and diet, but SDMA is not affected by these, so it's more reliable than creatinine. Và hầu hết tất cả chúng ta có lẽ đều đã biết đó là creatinine thì nó sẽ bị ảnh hưởng bởi cái khối cơ và cũng như là cái chế độ ăn. Bởi vì chúng ta biết đó là cái creatinine đó là cái việc phân hủy ra từ cái creatine của cái phần cơ, hoạt động cơ đó. Như vậy thì nó sẽ bị ảnh hưởng bởi cái khối cơ và cũng như là cái khẩu phần ăn. Còn riêng đối với cái SDMA thì nó hoàn toàn nó không bị ảnh hưởng bởi cái khối cơ hoặc là cái khẩu phần ăn. Cho nên như vậy thì nó sẽ chính xác hơn. But for many patients, SDMA helps us to identify both kidney problems and other problems that are affecting the kidneys much earlier so that we can treat them more effectively. Còn đối với cái việc SDMA mà nó tăng đó thì đó là chúng ta có thể cho cái chỉ dấu để chúng ta biết được rằng đó là có thể là cái chức năng thận có vấn đề, và có thể cái bệnh lý đó là liên quan về thận
hoặc cái bệnh lý đó là có thể là một cái trường hợp bệnh lý nào khác và nó đưa tới là cái hậu quả là thứ cấp, nó ảnh hưởng tới cái chức năng của thận. Và khi chúng ta phát hiện sớm được cái tình trạng bệnh lý như vậy thì chúng ta có thể là có cái phương pháp điều trị nó sẽ hiệu quả hơn. We'll definitely be doing more education on SDMA in the future. But for those of you that would like to learn more now, we have a lot of information on our website, including this algorithm, which takes you through how to interpret SDMA results and gives some suggestions for additional tests that you may want to do. Và đối với cái chia sẻ SDMA thì nếu như các anh chị có muốn tham khảo thêm và tìm thêm nhiều những cái thông tin và cũng như là cái việc mà cái SDMA nó có thể là cung cấp những cái thông tin gì cho chúng ta, chẳng hạn khi nào thì nó trong cái trường hợp tăng thì đó là nó những cái nguyên nhân đưa tới như thế nào, vân vân, thì các anh chị có thể sẽ tham khảo thêm ở trên website của có trên cái slide này chúng ta thấy nè, thì các anh chị có thể vào cái website này, các anh chị có thể xem thêm những cái thông tin đó. So this algorithm is on the website. It's also available in today's downloads as well. Và đối với cái SDMA thì đó là cái này chúng ta cũng có thể là xem ngay trên cái màn hình. But for now, we're going to move on. And we're going to talk about some infectious disease. There's a short video here on our snap test. Bidirectional flow improves There is no sensitivity sound. by giving the sample two chances to Bây giờ bind thì to chúng ta sẽ antibodies. qua cái phần tiếp theo, đó là liên quan về những cái trường hợp bệnh truyền nhiễm. Nhưng mà đầu tiên thì đó là chúng ta có thể xem một cái đoạn video ngắn về cái snap test, và cái đoạn video này thì nó sẽ Integrated phân wash tâm step in SNAP tests maximizes specificity by removing debris from the read window. Amplification maximizes sensitivity by allowing you to see even low-level positives, so it's easier to make the right decision for your patient. One snap can change everything. So let's look at our next case. This is Mr. Darcy. He is a 6-year-old spaniel, and he came to see me because his owner had noticed some bad teeth. Apart from that, he's very normal. Chúng ta sang một cái ca thứ ba, đó là Darcy, đó là Mr. Darcy, là 6 năm tuổi và cái giống đó là Cavalier King Charles Spaniel con đực và đã được triệt sản. Và đối với Darcy thì đó là tới phòng khám của cô, đó là cái trường hợp điều trị liên quan về bệnh răng, bởi vì kiểm tra thấy nó là cái người chú nuôi đó là thấy cái răng nó tệ, cho nên nó đóng vôi nhiều, cho nên là mang tới để mà chăm sóc răng. Còn lại thì tất cả mọi thứ đó là gần như là bình thường, khỏe mạnh. So before Mr. Darcy had his teeth taken care of, I did some pre-anesthetic blood tests for him. And here's the hematology part. Và trước khi mà chăm sóc cái nha khoa cho Darcy thì đó là cô đã tiến hành kiểm tra cái xét nghiệm máu, và cái kết quả mà kiểm tra xét nghiệm máu thì đó là chúng ta thấy trên cái slide này. And we can see a few different problems on these results. The first one is that he has a mild anemia. We can see a hematocrit of 29.4%. Và khi chúng ta quan sát đối với cái kết quả xét nghiệm máu này thì chúng ta thấy cái kết quả nó khác hẳn so với cái ca nãy. Chúng ta thấy đây là cái kết quả mà cho chúng ta thấy một cái tình trạng đó là nó bị thiếu máu nhẹ. Chúng ta thấy đó là cái số lượng hồng cầu, rồi cái hematocrit nó đều giảm. Đối với cái hematocrit lúc này đó là 29.4%. But when we look at the rest of the red blood cell parameters, they are normal.
and there is a normal amount of reticulocytes. Vậy khi mà chúng ta quan sát thấy đối với những cái chỉ số về hồng cầu khác thì đó là nó bình thường, chẳng hạn như là MCV hoặc MCH vân vân, bình thường. Rồi kể cả đối với cái hồng cầu lưới thì là nó cũng bình thường luôn. The white blood cells are unremarkable. There is a very small increase in monocytes, but I do not think that is significant. Đối với cái bạch cầu thì chúng ta thấy đó là hầu hết tất cả các chỉ số nó bình thường, chỉ ngoại trừ đối với cái bạch cầu đơn nhân thì nó hơi tăng hơn một chút, nhưng mà theo cô đó là cái việc mà tăng này thì nó không có cái ý nghĩa. And the platelet levels are very low. Và cái tiểu cầu thì rất là thấp. But first of all, I want to ask you, we can see there is anemia here, but what type of anemia is this? Is it regenerative anemia or non-regenerative anemia? Và cái câu hỏi mà cô muốn đặt ra ở đây đó là các anh chị vui lòng cho biết đó là đối với cái tình trạng mà thiếu máu như thế này nè, thì theo các anh chị đó là cái thiếu máu theo cái dạng đó là tái tạo hay là không tái tạo, thiếu máu có tái tạo hay là thiếu máu không tái tạo. I'm going to leave that there for a little longer while we talk about the platelets. So the platelet level is very low, much lower than I would like. Và chúng ta thấy đối với cái công thức này thì cái tiểu cầu nó rất là thấp và thấp hơn nhiều so với cái mà cô mong đợi. Now, anytime you see a low platelet level, I always recommend looking down the microscope to recheck it manually. Và khi mà cô thấy cái chỉ số cái tiểu cầu mà nó thấp như thế thì đó là thường là cô sẽ thực hiện đó là kiểm tra bằng tay và kiểm tra với kính vi để kiểm tra lại. And that's because traditional analyzers only measure the size of the cell. So they find it quite difficult to tell small red blood cells from large platelets. Và bởi vì khi mà chúng ta kiểm tra thì đó là chúng ta có thể sẽ kiểm tra xem coi cái kích thước của những cái tế bào đó là như thế nào và những tế bào cái hồng cầu nó ra sao, và để chúng ta có thể biết được đó là cái kích thước đó là nó lớn hay là nó nhỏ hay là nó bình thường. But we can see from this graph here that ProCyte measures both the size and the fluorescence of the cells. And that tells us what's inside those platelets and helps us to tell them apart from red blood cells. Và chúng ta thấy trên cái biểu đồ này đó là chúng ta thấy có một cột, đó là cái cột tung đó là biểu thị về cái kích thước. Và đối với cái cột hoành đó là cái fluorescence, tức là cái việc mà khi người ta kiểm tra đó là cái đánh giá cái fluorescence, cái hình dạng của cái hồng cầu. So I looked down the microscope and rechecked, and yes, he truly does have low platelets of around 36. Và khi mà cô kiểm tra vào cái kính vi thì cô nhận thấy rằng đúng thật sự đó là cái tiểu cầu là nó thấp thật, và cái chỉ số là nó thấp dưới với 36%. Xin lỗi, dưới 36. So then I always look myself at the graph and see whether it looks normal. Và khi mà cô nhìn trên cái biểu đồ thì đó là cô đánh giá điều như thế là nó có bình thường hay là không. And I have a normal one on the right-hand side for comparison. Và chúng ta thấy đó là cái phía bên tay phải, đó là cái bình thường. Còn phía bên tay trái, đó là cái kết quả từ cái con Darcy này. Thì đó là chúng ta thấy nó gần như là bình thường. My only comment on this one is that some of his platelets seem a little bigger than normal. But he still does not have enough platelets to make me happy. Và cô có một cái nhận xét nhỏ, đó là cái kích thước của cái tiểu cầu á,
thì nó đối với cái con Darcy thì nó có vẻ là nó hơi to hơn một chút so với bình thường. Tuy nhiên cái việc kích thước mà tiểu cầu to hơn một chút như thế đó thì nó cũng chưa đưa tới cái mức đó là nó gây hại. So I do the same for the white blood cells, and in this case, his white blood cells look fairly normal. Cô cũng làm tương tự như thế cho bạch cầu, và cái kết quả của cái bạch cầu của Darcy thì đó nó cũng bình thường. So let's go back and see what your answer to the question was. Most of you have correctly said that this is a non-regenerative anemia because it has normal reticulocytes with the anemia. Quay trở lại cái câu hỏi mà cái nãy cô đặt ra cho tất cả chúng ta đó, thì hầu hết tất cả các anh chị đều trả lời đúng, đó là cái thiếu máu, đó là không tái tạo, bởi vì chúng ta thấy đó là cái chỉ số của cái hồng cầu lưới, đó là nằm trong cái giới hạn bình thường. And it's okay if you said you weren't sure, because that's the purpose of the education events. Và như vậy thì đó là có thể là chúng ta thấy nó hơi ngắn, nhưng mà đó là cái mục đích của cái việc mà đối với cái việc mà huấn luyện là như thế. Anyway, back to Mr. Darcy. With a non-regenerative anemia and low platelets, I always want to check for tick-borne disease. And he came up positive for Ehrlichia canis. Và đối với những cái ca này thì thường là cô sẽ tiến hành cô kiểm tra những cái trường hợp đó là cái ngoại ký sinh trùng, những cái trường hợp ký sinh trùng đó là gây ra cho bởi những cái con ve hoặc những cái con bọ chét. Và cái việc chẩn đoán thì đó là cho cái đối với cái việc chẩn đoán ở đây đó là cô kiểm tra đối với cái Ehrlichia. He was treated with doxycycline for 4 weeks. And then after 4 weeks, we repeat his hematology. Và kết quả chẩn đoán này đó là cho thấy đó là cái Ehrlichia đó là dương tính, cho nên là tiến hành điều trị với là doxycycline trong vòng 4 tuần. Và sau đó là tiến hành cái kiểm tra xét nghiệm lại, kiểm tra đối với cái hồng cầu. And we can see from his hematology later that the PCV is back to normal at 42.7%. And his platelets are much increased to 143. Và chúng ta thấy đó là sau cái điều trị 4 tuần thì khi người ta tiến hành người ta kiểm tra lại thì người ta thấy rằng đó là cái hồng cầu nó đã quay trở lại bình thường, cái BCV cũng quay trở lại bình thường. Cái BCV lúc này đó là 42,7%, còn đối với cái chỉ số của cái tiểu cầu đó là 143. His platelet count is still not quite normal, but in his breed, sometimes we do see bigger platelets. And so the total platelet volume is okay at 143, was not enough at 36. Và chúng ta cũng nhận thấy rằng đó là cái trường hợp tiểu cầu đó là nó có tăng cái tiểu cầu lớn, cái kích thước của cái tiểu cầu đó. Vậy như vậy thì nó có thể nó sẽ làm cho cái dung tích của tiểu cầu nó sẽ trở nên quay trở lại bình thường, đó là 143. I'm sure many of you see ehrlichiosis cases, but this case had no clinical signs at all. But I'm very glad that I checked his hematology before we did his dental. Và có lẽ là có một số các anh chị cũng đã gặp những cái ca Ehrlichia rồi. Tuy nhiên đối với cái trường hợp này thì cái ca Ehrlichia là nó không hề nó có biểu hiện những cái dấu hiệu lâm sàng ra phía bên ngoài. Và cô cảm thấy cũng rất là mừng và rất là vui. Và khi mà cô đã kiểm tra cái xét nghiệm cái huyết học trước khi mà cô tiến hành đó là cái điều trị nha khoa. Because I feel that if I had removed teeth with such a low platelet level, then it would have caused a lot of extra bleeding. Bởi vì nếu như cái trường hợp mà cô nhổ răng trong cái trường hợp này
thì đó là nó sẽ đưa tới là nó sẽ tăng cái việc xuất huyết và làm cho con thú nó sẽ bị mất máu nhiều nữa, bởi vì do cái tế bào thấp thì nó sẽ không có cầm máu được. And his owner was very, very happy that we'd found this problem before it caused a problem to Mr. Darcy. Và người chủ nuôi thì cảm thấy rất là vui và rất là hạnh phúc, bởi vì cô đã tìm ra được cái tình trạng bệnh lý đối với Darcy và đã tiến hành cái điều trị hiệu quả. So as we saw on the video, SNAP were designed to be very accurate by using ELISA technology. Và như vậy thì giống như cái video khi nãy mà cô cũng đã có trình bày rồi đó, thì đó là đối với công ty e-test thì cái chính xác, kết quả chính xác đó là luôn là cái lợi thế của công ty. And we also have the wash step to improve specificity and bidirectional flow to improve sensitivity. Và như vậy cái việc mà thực hiện đó thì thường nó là sẽ thông qua cái việc đó là người ta sẽ có kết hợp cái việc rửa, rồi tích hợp đối với cái dòng chảy của hai chiều, và đồng thời đó là cái việc cái khuếch đại enzyme để có thể để đạt được cái kết quả nó được chính xác hơn. And I want to share with you one comparison study that we did. This study has been published and presented at conference. Và cô muốn cho chúng ta xem một cái kết quả nghiên cứu, và một cái kết quả nghiên cứu này cũng đã được trình bày tại một cái hội nghị khoa học. So it compared SNAP and another in-clinic test against a gold standard, which is the best available test we have. Và cái kết quả này đó là người ta kiểm tra so sánh cái xét nghiệm cái test của Index với lại một cái test khác hiện đang thực hiện ở tại cái bệnh viện, và cái test ở bệnh viện mà được hiện so sánh đó được xem như đó là cái test mà tốt nhất mà hiện họ đang có, và người ta gọi đó là cái tiêu chuẩn vàng. And if we look at the results for ehrlichiosis on the left, we can see that SNAP has close to 100% sensitivity, whereas our competitor test has around 60% sensitivity. Khi chúng ta nhìn sang cái phía bên tay trái đối với cái Ehrlichia thì chúng ta thấy đối với cái độ nhạy của cái SNAP test, tức là của công ty Index, đó là nó đạt được gần 100%. Trong khi đối với cái test mà dùng để so sánh trong cái thí nghiệm này thì đó là nó chỉ đạt được khoảng cái 60% độ nhạy mà thôi. So that means missing high numbers of positive tests. Và có nghĩa rằng đó là nó bị thiếu mất một số những cái ca mà dương tính mà không có phát hiện ra được. And I have included the full data in the downloads for today. Và tất cả những cái số liệu này thì hiện nay sẽ được cung cấp đầy đủ. Đây chúng ta sẽ thấy. So that brings us to the end of today's cases. Và đó là những cái phần trình bày mà con muốn giới thiệu cho chúng ta trong ngày hôm nay. We've only given you a brief overview of some of the tests and some of the interpretation that we can do. Và cô muốn giới thiệu cho chúng ta những cái phần tóm tắt về những cái sản phẩm của Index, tất cả những cái xét nghiệm mà có thể thực hiện được và những cái chẩn đoán. There are a few more places that you can go to learn more about IDEX and interpretation. And I've included the links on our downloads. So here we are, idex.com and the IDEX Learning Center. Nếu như các anh chị mà muốn tìm hiểu thêm thông tin hoặc là muốn có thể là tham gia những cái huấn luyện của do Index tổ chức thì các anh chị có thể vào cái trang web này index.com và chúng ta có thể có những cái nguồn tài liệu để mà chúng ta có thể tham khảo thêm hoặc là chúng ta tra cứu thêm.
But for now, we're happy to take questions. I see we have some already. And while you're typing your questions, I'm going to ask one more question, as if you have in-house diagnostics in your clinic at the moment. Okay, so I see we have a few questions in our priority inbox. So the first question is, how can we prevent new stone formation? And my answer for that is usually relating to diet. So diet, and the food companies are very good at formulating diets that help prevent new stones from forming. Excuse me, Rachel, can you repeat again? Because, sorry, so I read the question Okay. The question was about preventing new stones, okay. new kidney stones from forming. Mm-hmm. And my answer was through diet. Yeah. The food companies are very good at helping us with this. Okay. Có một cái câu hỏi đó là cái cách để mà chúng ta sẽ phòng ngừa đối với những cái trường hợp mà nó bị sỏi thận giống cái ca cái nãy đó, thì cái câu trả lời ở đây đó là chúng ta sẽ sử dụng cái phương pháp đó là dùng cái liệu trình cái thức ăn gọi là cái chế độ ăn. Thì chúng ta có thể là sẽ theo cái hướng dẫn của cái liệu trình cái chế độ ăn của các công ty thực phẩm đó, để chúng ta có thể theo để chúng ta điều trị. Đối với cái iris thì chẳng hạn như cô ở đây đó là cô sử dụng theo cái iris. And one question here. So, okay, so the question here. So, the participant would like to ask you about the Andes machine. So you can use only for the hematology, or you can use both hematology and biochemistry. And the second, how many milliliters of the blood we can take to check by the machine, by the index? Okay, so let me answer the question about how much blood you need. So the analyzer itself does not require much blood, and I think maybe Iwen might tell me exactly how much blood goes through the ProSite. But you still need to fill up a EDTA tube. So it needs an EDTA tube. So in practice, what I usually do is take a 0.5 millimeter EDTA tube, fill that to the level, use that for hematology first, and then I have quite a bit of blood left over if I want to do any SNAP tests, any other tests for infectious disease, and so on. Thông thường đó là khi mà cô tiến hành kiểm tra, đó là cô sẽ lấy cái ống EDTA, và cái ống EDTA đó thì thường là cô sẽ lấy cái máu khoảng cả phân nửa của cái ống đó, và sau đó thì cái phân nửa cái máu mà cô lấy là cô sử dụng để mà cái kiểm tra đối với cái sinh lý. Còn cái phân nửa còn lại đó là thường là cô sẽ sử dụng cho những cái xét nghiệm khác, chẳng hạn như là cái kiểm tra đối với cái SNAP test vân vân, hoặc là có thể làm cái phép kính để mà kiểm tra. And I just had an update from Iwen. So it only takes 20 microliters to do the hematology analysis. Và đối với cái máy mà ProtoSite đó thì thường là chỉ cần khoảng cái 20 microlit máu thôi là đủ rồi. And so the other question was asking about if you can have both ProSite and biochemistry. Yeah. So they would like to ask you how many parameters we can have both from the hematology and the biochemistry. Yes. So the
parameters from the pro site, well, you saw the full result in Mr. Darcy. Since I did that test, which was a few years ago, we've added one new parameter, reticulocyte hemoglobin, that I did not mention today. Catalyst, which is our biochemistry analyzer. So we have standard profiles, Chem 10, Chem 15, Chem 17, but all together, there's over 30 individual tests, and they come either as groups or as individual tests. And again, if you want more details, the full list is on the website. Như vậy thì đối với cái máy khi mà kiểm tra giống như cái trường hợp cái nãy các anh chị thấy đối với cái ca taxi đó, thì chúng ta thấy cái đối với cái bảng kết quả cũng có đưa ra nhưng mà nó chưa có đầy đủ. Thực ra đối với cái tổng số những cái chỉ tiêu mà có thể được, có thể đó là 10, có thể là 15, có thể là 17 và có thể tổng cộng lại lên tới 30 là những cái chi tiêu. Thực ra đó là tùy theo cái xét nghiệm mà khi các anh chị làm và các anh chị chọn đó là những cái xét nghiệm nào và những cái chi tiêu mà các anh chị cần là những cái chi tiêu nào. Và để biết thêm cái thông tin chi tiết và để cho nó rõ hơn thì các anh chị có thể lên trên cái website của Index để các anh chị có thể tham khảo thêm. So that's all the time that we have for questions today. If you wrote a question and we didn't answer it, then we will get back to you on email with a response. Và đối với những cái câu hỏi khác, nếu như mà các anh chị cần thì các anh chị có thể sẽ gửi mail cho tới cô Rachel, và cô có thể sẽ hồi đáp qua email cho các anh chị. So thank you all for attending. It's been great to join you today. And thank you very much to Professor Le Quang Thang. Been great working with you today. We will send out the recording quite soon. So if you have colleagues that haven't attended today, then they will be able to listen another time. Xin cảm ơn tất cả các anh chị đã tham gia cái buổi huấn luyện của ngày hôm nay. Và một lần nữa thì cũng cảm ơn Trở Thầy Thông cũng đã phiên dịch cho cái buổi ngày hôm nay. Và cái ngày hôm nay thì cũng đã có được thu âm lại và cũng có ghi hình lại, cho nên nếu như mà có những đồng nghiệp nào mà không có theo dõi được trong ngày hôm nay thì các anh chị có thể là sẽ gửi cái file này cho những cái đồng nghiệp để có thể sẽ theo dõi. Thank you everybody and goodbye. And Rachel, so I hope that we can have this one is not the first time, but maybe we can have another time for the training. Absolutely. Yeah. There'll be plenty more this year. Yeah. Thì cô cũng nói rằng đó là thì cô cũng hy vọng đó là chúng ta sẽ có thêm những cái buổi khác nữa, những cái buổi huấn luyện khác cho tất cả các anh chị có thể là trong năm nay. Giờ xin cảm ơn tất cả các anh chị và tất cả đồng nghiệp đã theo dõi. Goodbye. Chào.